Nam bởi sự đa dạng về kiểu dáng, động cơ, công nghệ cùng nhiều mức giá phù hợp cho từng đối tượng. Sau đây, hãy cùng xem và trải nghiệm điểm qua top 7 mẫu xe Neckbike mới nhất hiện nay cho các biker. Đứng ở vị trí thứ 7 đó là mẫu Neckbike BMW kép G310R. BMW kép G310R là mẫu xe Neckbike đa địa hình cỡ nhỏ với dáng vẻ đẹp, gọn gàng, thân xe nhiều đường nét thể thao góc cạnh. Có một số trang bị cao cấp như phuộc USD với đường kính là 41mm, phanh đĩa trước Bibrake 4 piston có kèm theo hệ thống phanh ABS. Mẫu Neckbike mới 2019 G310R được lấy cảm hứng từ đàn anh S1000R. G310R sở hữu khối động cơ xi lanh đơn DOHC 313cc, động cơ làm mát bằng dung dịch, sản sinh ra công suất cực đại là 34 mã lực, tại vòng tua máy 9.500 vòng trên phút, hộp số 6 cấp, đạt tiêu chuẩn khí thải Euro 4. Neckbike G310R là sản phẩm kết hợp giữa hãng xe Đức cùng với TVS Motor, một hãng xe chuyên sản xuất xe tại Ấn Độ, và tất nhiên mẫu xe này mới cũng sẽ được sản xuất tại đây với sự kiểm tra nghiêm ngặt từ BMW kép. Giá xe của BMW kép G310R gồm tổng cộng 5 màu sắc: đen, xanh, xám và trắng ngọc trai, được bán với giá là 198 triệu Việt Nam đồng, đã bao gồm thuế VAT nhưng chưa có phí trước bạ và biển số. Vị trí thứ 6 là mẫu Neckbike Z650 2019 của Kawasaki. Kawasaki Z650 2019 là mẫu xe Neckbike tầm trung sở hữu phong cách thiết kế Sugumi đặc trưng cực kỳ thu hút với những đường nét góc cạnh ấn tượng ngay từ cái nhìn đầu tiên. Hiện đại, thể thao, cá tính và hơi có phần bụi bặm là những gì xuất hiện trên mẫu Neckbike này. Giá xe Kawasaki Z650 2019 gồm 3 màu đen, trắng, xám, được các đại lý phân phối chính thức với giá niêm yết là 218 triệu Việt Nam đồng, đã bao gồm thuế VAT nhưng chưa có phí trước bạ và biển số. Với phiên bản có ABS, 2 kênh, 9.1 Boss tiêu chuẩn. Sức mạnh của Neckbike mới 2019 Kawasaki Z650 đến từ khối động cơ lấy từ phiên bản tiền nhiệm R cách 6N với 2 xi lanh, DOHC, dung tích là 649 phân khối, được làm mát bằng dung dịch với tỷ số nén là 10,8/1, sản sinh ra công suất tối đa lên đến 68 mã lực tại vòng tua 8.000 vòng trên một phút. Mô men xoắn cực đại là 65,7 Nm tại vòng tua 6.500 vòng trên phút. Cùng với đó là hộp số 6 cấp hỗ trợ chống trượt slipper clutch, cùng với hệ thống ống xả được đặt dưới khối động cơ gọn thể thao hơn, đáp ứng với tiêu chuẩn khí thải Euro 4. Vị trí thứ 3 là mẫu Neckbike Z900 ABS. Kawasaki Z900 là mẫu xe Neckbike sở hữu phong cách thiết kế Sugumi đặc trưng. Tổng thể của xe cho cảm giác thoải mái, thể thao hơn nhờ hệ thống treo khung thép kiểu lưới mắt cáo, cải tiến thế hệ mới siêu nhẹ. Bộ ốp nhựa hai cánh bên thon gọn, góc cạnh khéo léo khoe trọn phần động cơ máy với chiều dài cơ sở đạt là 1410mm và chiều cao yên là 795mm, phù hợp với những người có chiều cao khoảng tầm 1m7, khoảng sáng gầm người xe là 130mm, trọng lượng của xe là 210kg. Kawasaki Z900 2019 được các đại lý phân phối chính thức tại Việt Nam với giá niêm yết là 288 triệu Việt Nam đồng, đã bao gồm thuế VAT nhưng chưa có phí trước bạ và biển số, với 3 màu là đen, đen nhám, xanh đen và có 2 tùy chọn ABS, 2 kênh 9.1 Boss. Vị trí thứ 4 là mẫu Neckbike Yamaha MT-09. Yamaha MT-09 nổi bật với các đường nét thiết kế sắc nét, mạnh mẽ, mang đậm chất thể thao. Các trang bị tiêu chuẩn gồm cụm đèn pha LED, tay lái rộng, bánh xe đa chấu, cụm đồng hồ điện tử hiển thị thông số các kỹ thuật. Giá xe Yamaha MT-09 ở mức là 340 triệu Việt Nam đồng, gồm 2 màu xanh GP hoặc màu vàng neon trên phiên bản Night Floor. Trái tim của Yamaha MT-09 2019 là khối động cơ 3 xi lanh, dung tích 847cc, làm mát bằng dung dịch, cho công suất tối đa là 115 mã lực. Mô men xoắn cực đại là 87,5 Nm tại 8.500 vòng trên phút. Hộp số là loại 6 cấp đi kèm với bộ Assist and Slipper Clutch, giúp côn nhẹ hơn và sang số nhanh hơn. Trang bị an toàn trên xe gồm có hệ thống phanh đĩa đơn phía sau, đĩa đôi phía trước và tích hợp với công nghệ ABS. Vị trí thứ 3, mẫu Neckbike Triumph Street Triple RS. Đây là mẫu Neckbike tầm trung thế hệ mới với 3 phiên bản là S, R và bản RS, vừa được hãng xe mô tô Anh Quốc trình làng đã được nâng cấp đáng kể về hiệu suất. Giá xe Street Triple RS tại Việt Nam đang ở mức giá là 430 triệu Việt Nam đồng với 2 màu bao gồm màu bạc băng và màu đen kim loại. Bên cạnh đó, khách hàng mua xe còn được nhận ngay nhiều ưu đãi có giá trị. Street Triple RS 2019 là mẫu xe Neckbike mới đúng nghĩa, được thiết kế với yếm quây nhỏ gọn để lộ khung xe rõ hơn. Tổng thể xe khỏe khoắn với bộ khung được tinh chỉnh lại nhẹ hơn 1,2 kg và cứng gọn hơn tới 50% so với phiên bản tiền nhiệm.
cùng với trọng lượng không tải là 166 kg, chiều cao yên là 825 mm. Jam Triple RS thật sự là mẫu xe neckline mạnh mẽ khi sở hữu khối động cơ 3 xi lanh DOHC 12 van với dung tích là 765cc, công suất tối đa là 123 mã lực tại 11.700 vòng trên phút, mô men xoắn cực đại tại 77 Nm tại 10.800 vòng trên phút. Đi kèm đó là hộp số 6 cấp, điều khiển bướm ga điện tử Ride by Wire và kiểm soát lực kéo Slipper Clutch và có cả Quick Shift. Vị trí thứ hai, mẫu neck by Suzuki GSX-S 1000. Suzuki GSX-S 1000 được xây dựng và phát triển dựa trên mẫu Sportback nổi tiếng GSX-R 1000 với kiểu dáng được điều chỉnh phong cách đường phố, kết hợp với khung gầm thể thao, tư thế lái thẳng và thoải mái hơn đặc trưng của dòng neckline. Với chiều cao yên xe chỉ 810 mm, GSX-S 1000 giúp người cao dưới 1m7 dễ dàng chống chân. Giá xe của Suzuki GSX-S 1000 được bán ra chính thức tại Việt Nam có giá 415 triệu Việt Nam đồng, đã bao gồm thuế VAT nhưng chưa có phí trước bạ và biển số. Sức mạnh của GSX-S 1000 đến từ khối động cơ 4 xi lanh thẳng hàng DOHC làm mát bằng chất lỏng, có dung tích là 999cc. Công suất cực đại của xe đạt 143,5 mã lực tại vòng tua máy là 10.000 vòng trên một phút. Mô men xoắn cực đại là 106 Nm tại 9,5 nghìn vòng trên một phút. Kết hợp với hộp số 6 tốc độ cùng với hệ thống kiểm soát độ bám đường Traction Control cùng 3 chế độ lái khác nhau. Vị trí thứ nhất, neck by Ducati Monster 821. Chiếc neck by Ducati Monster 821 xứng đáng là chiếc xe đứng đầu trong danh sách những mẫu xe neck by mới ra mắt năm 2019 đáng chú ý. Chiếc xe là đàn em của Monster 1200 với khung sườn mắt cáo ngắn hơn, vừa làm giảm trọng lượng xe ở mức 179,5 kg, vừa tăng tốc độ cứng cho xe khi vận hành. Đồng thời, Ducati đã thay đổi truyền thống thiết kế của mình bằng cách tiến một bước từ làm mát bằng không khí lên làm mát bằng chất lỏng. Giá của xe Ducati Monster 821 có hai phiên bản được giới thiệu là Black với giá là 400 triệu đồng và Red với giá là 409 triệu Việt Nam đồng, đã bao gồm thuế VAT nhưng chưa có phí trước bạ biển số. Ducati 821 Monster trang bị động cơ Testa 11 độ, tương tự với mẫu Ducati Hypermotard, dung tích là 821 phân khối, làm mát bằng chất lỏng, cho công suất tối đa là 112 mã lực tại vòng tua 9.250 vòng trên phút và mô men xoắn cực đại là 89 Nm tại vòng tua 7.750 vòng trên phút. Monster 821 có 3 chế độ chạy là Sport, Touring và Urban, có khả năng thay đổi liên tục và linh hoạt. Hệ thống kiểm soát bướm ga Ride by